Cha xứ nghẹn ngào xúc động khi nhận được món quà đặc biệt từ người Việt Nam. Chào các bạn, trong những ngày đầu mùa khô ở châu Phi, người dân bản Angola đã đón nhận một tin vô cùng ý nghĩa, khởi công xây dựng một ngôi nhà thờ mới cho người dân sinh hoạt và cầu nguyện. Đây là một dấu mốc quan trọng đối với cộng đồng người dân bản nơi đây, mang theo niềm hy vọng và lòng biết ơn sâu sắc đối với những người đã giúp đỡ họ, đặc biệt là những nhà hảo tâm đến từ Việt Nam. Theo như lời chia sẻ của cha xứ, người dân bản Angola trước kia thường phải tập trung dưới những tán cây lớn để làm lễ cầu nguyện. Sau một thời gian, họ cố gắng xây dựng được một ngôi nhà thờ bằng đất, mái lập tôn. Tuy nhiên, ngôi nhà thờ này rất chật chội, ẩm thấp và tối tăm, không đáp ứng được nhu cầu sinh hoạt và cầu nguyện của dân bản. Ngôi nhà thờ bằng đất này đã tồn tại được 5 năm, hiện nay cũng đã xuống cấp. Những tường đất đã cũ mòn, mái tôn rách nát chẳng còn che mưa. Người Việt xa xứ, tình thương, xây nhà thờ mới, ấm lòng muôn dân. Ông phó chủ tịch huyện chia sẻ, để vận động gom góp được một ít tôn lập mái nhà thờ đã rất khó khăn rồi. Lần này, được người Việt Nam giúp đỡ xây dựng một ngôi nhà thờ mới cho dân bản, thì đây sẽ là ngôi nhà thờ khang trang đẹp đẽ nhất ở đây. Chúng tôi vô cùng biết ơn tấm lòng của người Việt Nam rất nhiều. Chính ông cũng thường xuyên đi sinh hoạt cầu nguyện ở những ngôi nhà thờ nhỏ bằng đất như thế này. Vì vậy, sự giúp đỡ của người Việt Nam có ý nghĩa vô cùng đặc biệt. Trong buổi lễ khởi công xây dựng nhà thờ mới, người dân bản tập trung rất đông đúc từ sáng sớm. Họ nhảy múa, ca hát ăn mừng cho sự kiện trọng đại này. Người dân xếp thành hai hàng ngay ngắn, trang nghiêm ở phía trước khu đất, nơi sẽ xây dựng nhà thờ mới. Một chiếc bàn nhỏ, trải khăn trắng với tượng thánh giá ở giữa, được đặt tại nơi sẽ làm lễ. Chủ trì buổi lễ có sự tham gia của cha xứ, người đứng đầu nhà thờ, phó chủ tịch huyện và trưởng bản. Cha xứ trong trang phục áo dài trắng, cổ đeo dây chuyền thánh giá, tay cầm quyển sách kinh thánh, đứng nghiêm trang phát biểu. Trong giây phút xúc động, cha xứ nghẹn ngào chia sẻ, hôm nay là một ngày rất đặc biệt với bản làng chúng ta, ngày lễ khởi công một ngôi nhà thờ mới, khang trang, đẹp đẽ nhất từ trước đến nay. Cha xin thay mặt toàn thể các con nơi đây, tỏ lòng biết ơn đến nhà hảo tâm người Việt Nam, đã hỗ trợ cho chúng ta một ngôi nhà thờ mới. Cầu mong Chúa ban phước lành cho người Việt Nam. Những ngày tháng làm lễ ở nhà thờ, cha sẽ luôn nhắc nhở điều này tới tất cả các con. Tấm lòng người Việt Nam thật sự cao cả, và là tấm gương sáng cho các con nơi đây. Cha sẽ luôn ghi nhớ khoảnh khắc này. Cha và các con nơi đây chưa bao giờ nghĩ sẽ có một ngôi nhà thờ khang trang như thế này. Nhờ tấm lòng của người Việt Nam, người dân nơi đây đã và đang có những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời. Sau lời chia sẻ đầy xúc động của cha xứ, phó chủ tịch huyện cũng gửi những lời biết ơn từ tận đáy lòng đến sự giúp đỡ của người Việt Nam. Ông tâm sự, trong thời gian vừa qua, rất nhiều nhà hảo tâm Việt Nam đã giúp đỡ rất nhiều bản làng. Thật sự lãnh đạo chúng tôi luôn tỏ lòng biết ơn. Hầu hết các bản làng trên địa bàn huyện đều gặp nhiều khó khăn. Cái ăn còn chưa đủ, bữa đói bữa no, chứ chưa bao giờ nghĩ sẽ có một ngôi nhà thờ khang trang như thế này. Phó chủ tịch huyện cũng tự thừa nhận là nếu không có người Việt Nam giúp đỡ, bản thân lãnh đạo huyện như chúng tôi cũng không bao giờ có thể làm được điều này. Sau những lời phát biểu đầy cảm xúc, cha xứ bắt đầu nghi lễ động thổ. Theo phong tục địa phương, cha xứ cầm một chai nước và một nhánh cây nhỏ vẩy lên nền đất. Những nhát cuốc đầu tiên được cha xứ động thổ, trong tiếng reo hò mừng vui của dân bản. Sau đó, phó chủ tịch huyện cũng tham gia nghi lễ động thổ, đặt những viên gạch đầu tiên xuống nền đất. Ngôi nhà thờ mới này được tài trợ bởi nhà hảo tâm người Việt Nam sống tại Mỹ, bà Thúy Phan. Công trình sẽ được xây dựng bằng gạch block, móng trụ bằng bê tông cốt thép, mái bằng khung sắt hàn, bên trên lập tôn chắc chắn. Nhà thờ này sẽ là ngôi nhà thờ khang trang, đẹp đẽ nhất trong vùng. Thế là từ nay, người dân bản sẽ không còn cảnh mưa tạt gió luồn như ở ngôi nhà thờ cũ kia nữa. Mai này, người dân sẽ được sinh hoạt cầu nguyện trong một ngôi nhà thờ mới sạch sẽ, rộng rãi và thoáng mát. Đây là một biểu tượng cho tình hữu nghị và lòng nhân ái không biên giới giữa hai dân tộc. Những chàng trai Việt Nam như Công Giáp và Sơn Thạch không chỉ giúp đỡ người dân bản làm nông nghiệp, xóa đói giảm nghèo mà còn quan tâm đến đời sống tinh thần, tín ngưỡng của họ. Sự yêu thương và nụ cười rạng rỡ của người dân bản châu Phi đã xóa nhòa khoảng cách địa lý, đưa mọi người đến gần nhau hơn. Họ là những tấm gương sáng về tình người và lòng nhân ái, góp phần làm đẹp thêm hình ảnh của đất nước và con người Việt Nam trên bản đồ thế giới. Tấm lòng của những nhà hảo tâm Việt Nam không chỉ giúp cải thiện đời sống vật chất tinh thần cho người dân châu Phi, mà còn mang lại cho họ niềm tin và hy vọng vào tương lai. Ngôi nhà thờ mới, công trình xây dựng này là biểu tượng của tình yêu thương và sự sẻ chia, là minh chứng cho thấy con người dù ở bất kỳ đâu trên thế giới vẫn có thể đoàn kết và hỗ trợ lẫn nhau. Team Công Giáp nói riêng và Team Châu Phi nói chung giúp đỡ người dân châu Phi không chỉ là một hành động từ thiện đơn thuần, mà còn là sự giao thoa văn hóa
là biểu hiện của một tình người sâu sắc. Qua những hành động này, chúng ta thấy được rằng, dù khác biệt về ngôn ngữ, văn hóa hay khoảng cách địa lý, con người vẫn có thể gắn kết với nhau bằng tấm lòng nhân ái. Angola, nằm ở phía tây nam châu Phi, là một quốc gia với lịch sử đầy biến động. Sau nhiều thế kỷ dưới sự thống trị của Bồ Đào Nha, Angola giành được độc lập vào năm 1975, nhưng sau đó lại chìm trong cuộc nội chiến kéo dài gần 3 thập kỷ. Cuộc chiến này đã gây ra nhiều thiệt hại về con người và kinh tế, để lại hậu quả nặng nề cho người dân và đất nước. Văn hóa Angola mang đậm dấu ấn của các dân tộc bản địa, kết hợp với ảnh hưởng của Bồ Đào Nha. Người dân Angola coi trọng các giá trị cộng đồng, tín ngưỡng và truyền thống. Nhà thờ không chỉ là nơi thờ phượng, mà còn là trung tâm của các hoạt động cộng đồng, đóng vai trò quan trọng trong đời sống tinh thần và xã hội của người dân. Ngôi nhà thờ mới không chỉ là nơi để người dân bản địa cầu nguyện, mà còn là nơi mọi người có thể tập trung, chia sẻ và hỗ trợ lẫn nhau. Điều này giúp xây dựng một cộng đồng vững mạnh hơn, đoàn kết hơn. Nó cũng mang lại cho người dân một cảm giác an toàn và ổn định khi họ biết rằng có những người xa lạ ở một nơi rất xa xôi vẫn luôn nghĩ đến họ và sẵn lòng giúp đỡ. Trong một thế giới ngày càng phức tạp và đối mặt với nhiều thách thức, những hành động nhân ái và ý nghĩa của thành viên trong team công giáp cũng như các nhà hảo tâm mạnh thường quân Việt Nam là những điểm sáng, là nguồn cảm hứng để chúng ta tin vào một tương lai tốt đẹp hơn. Đây chính là những giá trị cốt lõi, là nền tảng để xây dựng một thế giới hòa bình, thịnh vượng và nhân ái. Ngôi nhà thờ mới tại bản làng Angola được xây dựng không chỉ là một công trình vật chất tâm linh, mà còn là biểu tượng của tình thương và lòng nhân ái vượt biên giới. Hành động này của người Việt Nam thể hiện sự quan tâm và sẻ chia với những người dân còn đang gặp khó khăn ở những vùng đất châu Phi khắc nghiệt. Trong lịch sử, đã chứng kiến nhiều quốc gia hỗ trợ lẫn nhau để vượt qua những hoàn cảnh khó khăn. Nhưng việc một cộng đồng người Việt Nam, dù cách xa nửa vòng trái đất, chọn cách giúp đỡ người dân Angola, châu Phi, thật sự là một câu chuyện đáng ngưỡng mộ. Nó không chỉ nói lên tấm lòng nhân ái, mà còn cho thấy tinh thần đoàn kết quốc tế, sự quan tâm đến con người, dù ở bất kỳ nơi đâu. Trong bối cảnh toàn cầu hóa, những hành động thiện nguyện, ý nghĩa như thế này càng trở nên quan trọng và cần thiết. Chúng ta không chỉ sống cho riêng mình, mà còn có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế. Việc team công giáp và người hảo tâm Việt Nam giúp xây dựng ngôi nhà thờ ở Angola là một ví dụ sống động về cách mà lòng tốt và sự quan tâm có thể vượt qua mọi giới hạn. Ngoài ra, sự hỗ trợ này còn mang lại hy vọng và niềm tin cho người dân bản địa châu Phi. Khi những người ở một đất nước xa xôi như Việt Nam thể hiện sự quan tâm và giúp đỡ, nó tạo ra niềm tin rằng thế giới không quên họ, rằng họ không đơn độc trong cuộc chiến chống lại nghèo đói. Điều này không chỉ nâng cao tinh thần của người dân, mà còn khuyến khích họ tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn. Cá nhân tôi cảm thấy vô cùng tự hào và cảm động trước tấm lòng nhân ái của người Việt Nam đối với người dân Angola. Trong thế giới ngày càng phức tạp và đôi khi lạnh lùng, những hành động như vậy thật sự làm ấm lòng và khẳng định giá trị nhân văn sâu sắc. Đó là minh chứng cho sự hiện diện của lòng nhân ái, tình yêu thương và sự chia sẻ không biên giới. Việc người Việt Nam giúp đỡ người dân châu Phi làm nông nghiệp hay xây dựng các công trình tâm linh cộng đồng không chỉ phản ánh tinh thần lá lành đùm lá rách của người Việt Nam, mà còn cho thấy sự phát triển của một tinh thần quốc tế, nơi mà con người không chỉ giới hạn trong biên giới quốc gia mình, mà còn mở rộng vòng tay ra thế giới. Hành động này cũng đặt ra cho mỗi chúng ta câu hỏi, chúng ta có thể làm gì để góp phần làm cho thế giới trở nên tốt đẹp hơn? Mỗi người trong chúng ta, dù nhỏ bé đến đâu, cũng có thể đóng góp vào việc giúp đỡ những người kém may mắn hơn. Điều này không chỉ mang lại lợi ích cho người được giúp đỡ, mà còn làm phong phú thêm tâm hồn và cuộc sống của chính chúng ta. Lễ khởi công xây dựng nhà thờ mới tại Angola là một sự kiện mang nhiều ý nghĩa, không chỉ đối với người dân bản địa, mà còn đối với cộng đồng quốc tế. Nó cho thấy sức mạnh của tình thương và lòng nhân ái, cũng như khả năng tạo ra sự thay đổi tích cực từ những hành động tưởng chừng như nhỏ bé. Đó là một lời nhắc nhở rằng, dù ở đâu, trong hoàn cảnh nào, lòng tốt và sự chia sẻ luôn có sức mạnh vượt qua mọi giới hạn, mang lại hy vọng và niềm tin cho tất cả mọi con người. Những hành động nghĩa tình này của người Việt Nam là minh chứng cho tinh thần đoàn kết, nhân ái và lòng bao dung. Điều này không chỉ làm ấm lòng người dân bản Angola, mà còn lan tỏa giá trị nhân văn, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam ra toàn thế giới. Chắc chắn, tình cảm và sự biết ơn của người dân Angola sẽ luôn ghi nhớ trong trái tim họ, và những kỷ niệm này sẽ trở thành biểu tượng của tình hữu nghị giữa hai dân tộc. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.